Cảm ơn. Cảm ơn. Bin seit knapp 7 Jahren in Vietnam. Tôi đã sống được 7 năm ở Việt Nam và tôi bắt đầu bán xúc xích ở đây được gần 1 năm nay. Lúc đầu tôi dạy tiếng Đức cho một trường học. Sau đó, tôi nhận thấy nhu cầu tiêu thụ xúc xích Đức của người Việt. Tôi nghỉ việc và bắt đầu công việc kinh doanh của mình. Đó cũng là cách giúp tôi kiếm sống trong quãng thời gian tại Việt Nam. Và chính Sài Gòn với sự thân thiện của mình đã tiếp sức cho ý nguyện của tôi. Trung ớt. Tôi ở Việt Nam này được 1 năm rồi. Hầu hết tôi sống ở Sài Gòn. Dăm 3 lần mỗi tháng, tôi thường đến đây mua xúc xích Đức. Lần đầu tôi biết đến xúc xích Đức này qua lời giới thiệu của người bạn rằng có một ông bán xúc xích Đức tại Việt Nam. Từ đó, mỗi khi có dịp đi ngang qua đây, tôi đều ghé mua bởi tôi thích khẩu vị ngon mà giá cả thì rẻ nữa. 50. 15. Oh, 50, sorry. 25 một guy. Thank you. Bánh mì. Cuộc sống Sài Gòn về đêm như đầy đặn hơn trong những con hẻm, góc đường. Ở một góc nhỏ này đây, chỉ một quầy xúc xích Đức của một ông chồng Tây cùng cô vợ Việt cũng đủ kéo bước chân người qua với những hương vị từ một đất nước cách xa Việt Nam hàng ngàn cây số. Dạ, cảm ơn. What? Langsam. Hello. Mai mấy không? What? Ngày mai lấy mấy không? Nay mai, ok, 20. 20 hả? Rồi, ok. 5 giờ. 5 giờ. Cảm ơn sir. Rồi, bye bye. Bye bye. Giao qua tiếng Việt, bằng tiếng Việt luôn. Chỉ có vài câu mà ông nói được là như là bánh mì 40 ổ, 20 là từ ông nói là gành rồi đó, còn mấy từ khác là xúc xích là có nhiêu đó thôi, còn mấy từ khác là ông chưa biết gì đó. Thì thấy người Tây mà luôn luôn sống ở bển thì nó thoải mái, mà sao về đây mà cầm cụi buôn bán, chịu buôn bán mà về cũng chịu cực khổ để kiếm sống. Trung ớt. A little. Một chút. 25. Cảm ơn. Mình cũng có giao tiếp nhiều với cộng đồng người nước ngoài. Không phải là những người qua đây đều là những người giỏi nhất, nhưng mà bởi vì họ có cái kiến thức của những nước đã phát triển nên họ mới đi làm những công việc về công nghệ cao, giảng dạy hay là quản lý kinh doanh. Bản thân họ cũng không giỏi lắm bên nước của họ đâu, nhưng mà bác này thì bác không đi theo cái con đường thông thường đó. Bác đi theo bác ấy đam mê nấu nướng. Nếu mà nói về hương vị thì đã gia giảm ít nhiều cho hợp với của người Việt hơn. Tại vì cảm nhận riêng thì khi ở bên Đức thì món ăn nó có vẻ đậm đà hơn. Nhưng mà nếu mà để nguyên như vậy qua thì có thể không hợp với gia vị, cái khẩu vị của người Việt lắm. Nhớ nhà, hoài niệm về quê hương là những niềm tâm trạng luôn thường trực bên người đàn ông đến từ nước Đức. Và cũng dễ hiểu, những đêm được hội ngộ cùng những người bạn đồng hương, được quây quần bên ly cà phê giữa phố phường Sài Gòn,
Trong phút giây ngơi nghỉ hiếm hoi thì nỗi nhớ nhà cùng những ưu tư đã nhường chỗ cho những phút giây vui vẻ. Ổng bên bệnh, ông qua tôi muốn đi du lịch chơi. Vì ở ngoài là ổng có nghề của cha ổng rồi, nhưng mà cha ổng kêu đừng có đi vô đây, ở ngoài làm. Ổng mới nói không thích làm vậy, ổng thích đi vô Việt Nam này để bán giống như bán rong ở ngoài đường vậy mà nó vui. Còn ở ngoài là bán là phải bán shop, không có thường xuyên gặp khách hàng chào hỏi như ở đây nên ổng không thích. Ổng vô đây rồi ổng đặt cuốn sách bán, làm nghề của cha ổng vậy đó. Tôi bán phở đường Lê Văn Lương thì ngày nào ổng cũng ghé ông ăn phở luôn á. Hiếu kỳ từ đó mình đâu có thấy người nước ngoài mà vô đây bán hàng, mình người Việt Nam mình kiếm cơ cách đi ra ngoài làm nhiều tiền. Còn này sao ổng người nước ngoài mà ổng vô đây ổng đi bán. Cái tôi mới không biết, tôi hỏi đi bán cái gì mà hỏi bằng tiếng Việt nha, chứ không biết tiếng Anh. Cái ổng mới nói là xúc xích Đức đi bán 25.000 cây. Mà từ đó thì sao thấy ngày nào cũng ghé ăn thôi á. Vô cái ổng nhìn giáo giác, mà nếu không có tôi á ha là ổng kiếm giáo giác vậy nè. Vô là thấy tôi là ổng cười một cái mệt. Ăn xong rồi để 2.000 dưới, xong rồi nó cảm ơn nhiêu đó à. Mà ngày nào cũng ăn rồi tôi thấy ổng cũng hiền, thấy ổng tội nghiệp, thấy ổng người nước ngoài mà vô đi bán lâm lũ. Lúc đó ổng mặc đồ nó phải được vậy đâu. Ổng chạy chiếc xe đỏ này nè, mà chiếc xe đỏ nó cũng tàn tạ lắm, mà người ổng cũng tàn tạ nữa. Thế tôi thấy ổng tội nghiệp, rồi từ đó thì sao ổng lợi tôi nấu đồ đầy không mà như ngày nào ổng cũng ăn. Rồi sau này tôi biết ổng ăn phở là chắc ổng gác ổng ăn để ổng gặp tôi, chứ không phải là ổng ăn phở rồi để cho no. Rồi bây giờ em ăn xúc xích bánh mì này hay bánh mì kia à? Em nói cái gì kẹp là phải cái này không? Đúng là người Việt Nam mình sống là rất có tình cảm. Nói chung là sống thấy người ta người nước ngoài mà vô đây vất vả, với lại ông lớn tuổi nữa thì nói chung là mình dành cái tình cảm, tình thương của mình để ủng hộ ổng, là để cho ổng có cái niềm vui, mà cái để cho ổng phấn đấu ổng làm. Việc bán xúc xích trên vỉa hè này mang đến cho tôi những người bạn tốt, những khách hàng dễ thương. Mọi người thấy tôi, hỏi han thân tình, còn nhiều trẻ con thì vẫy tay chào tôi rất thân thiện. Tôi rất trân trọng những giây phút đó. Tôi ước mơ thời gian tới, công việc kinh doanh được thuận lợi hơn, bán nhiều hơn, và cũng ao ước có được một không gian đàng hoàng, thuận lợi cho việc buôn bán, mà không phải quá lo lắng về địa điểm. Khi ánh đèn từ các cửa hiệu dần tắt, thời điểm phố phường bắt đầu thưa người, cũng là lúc họ bắt đầu thu dọn, trở về bên ngõ nhỏ, mái nhà quen thuộc. Với tôi, cuộc sống về đêm của Sài Gòn thật sôi động và đầy màu sắc. Tiếc là tôi không có thời gian để tận hưởng hết không gian sống động đó. Là vì đêm đến, công việc buôn bán này chiếm hết thời gian của tôi rồi. Ngày mai đi tôi ăn cái gì? Khoai tây. Khoai tây. Khoai tây ăn cái gì? What? Xích bên kia người ta đặt bao nhiêu xúc xích? 100. Rồi nô hết 100. Đi tơ phải bắt người ta xếp biên bao nhiêu? Yeah, ăn no ok. No. Nè, không ăn cái này đâu. Cái này giò đi tơ ăn no ok. Oh, wow. No. Nhiều đêm trên đường về nhà, ngang một quán nhỏ bên đường, bữa tối muộn chỉ giản đơn như thế này đây. Họ đơn sơ và họ hạnh phúc.